Giới thiệu về capybara. Capybara còn được gọi là chuột lang nước, mệnh danh là loài gặm nhấm lớn nhất thế giới. Chúng thuộc chi Hydrochaurus, tên khoa học của chúng là Hydrochaurus hydrocharis. Mới nhìn vào, điểm nổi bật nhất chính là kích thước khổng lồ cùng với tính cách hòa nhã và thân thiện với nhiều loài động vật khác. Với khả năng thích nghi cao, capybara có thể sống ở nhiều khu vực khác nhau, chủ yếu ở Nam Mỹ, nơi có địa hình đầm lầy, hồ và sông. Trong tự nhiên, capybara thường sống theo bầy đàn từ 10 đến 20 con, nhưng trong một số thời điểm, số lượng này có thể lên tới 100 con. Sự sống hòa đồng này mang lại sự an toàn và khả năng sống sót cho chúng trong môi trường đầy rẫy nguy hiểm khi phải đối đầu với các loài ăn thịt như cá sấu hay báo. Thực đơn của capybara chủ yếu bao gồm cỏ và thực vật thủy sinh, khiến chúng trở thành một phần quan trọng trong chuỗi thực phẩm của hệ sinh thái. Nhờ vào tính cách hiền hòa và thân thiện, capybara dần trở thành thú cưng yêu thích. Đặc điểm sinh học của capybara. Capybara là loài gặm nhấm lớn nhất thế giới với kích thước và hình dáng rất đặc trưng. Chúng sở hữu cơ thể lớn, mập mạp cùng với chiều dài từ 1 đến 1,3 mét và trọng lượng có thể lên đến 70 kg. Bộ lông của capybara thường có màu nâu vàng nhạt hay nâu đậm. Kích thước và trọng lượng của capybara. Capybara trưởng thành có chiều dài cơ thể dao động từ 100 đến 130 cm, trong khi chiều cao ở vai đứng từ 50 đến 62 cm. Trọng lượng của chúng thường dao động giữa 30 đến 70 kg. Những con đực thường có kích thước lớn hơn so với con cái. Kích thước và trọng lượng của capybara không chỉ gây ấn tượng mà còn là một chỉ số quan trọng phản ánh điều kiện môi trường sống và sự phát triển của chúng. Hình dáng và màu sắc của capybara. Capybara có hình dáng cơ thể khỏe mạnh và cân đối, cực kỳ dễ thương, với đầu ngắn, tròn cùng với đôi mắt nhỏ. Hình dáng ngắn thon thả cùng với chân ngắn đã làm cho capybara trông có phần vụng về nhưng lại vô cùng duyên dáng khi di chuyển trong môi trường nước. Bộ lông màu nâu của capybara không chỉ mang tính thẩm mỹ mà còn giúp chúng dễ dàng hòa mình vào môi trường sống. Khi nhìn từ xa, capybara có thể dễ dàng chìm vào những bụi cỏ và bãi lầy. Điều này giúp chúng tránh khỏi sự chú ý của những kẻ săn mồi. Các thông số sinh lý của capybara. Capybara có tuổi thọ lên tới 8 đến 10 năm trong tự nhiên. Thời gian mang thai của capybara dài khoảng 150 ngày. Về chế độ ăn uống, capybara chủ yếu sống bằng cỏ và các thực vật thủy sinh, kết hợp với hành vi ăn phân để thu nhận thêm chất dinh dưỡng. Môi trường sống của capybara. Capybara ưa chuộng sống trong những khu vực có nhiều nước như sông, hồ và đầm lầy. Sự hiện diện của nước không chỉ là nơi cung cấp nguồn thức ăn chủ yếu mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc bảo vệ chúng khỏi những kẻ săn mồi. Phân bố địa lý của capybara. Capybara không chỉ giới hạn trong một khu vực cụ thể mà có phạm vi phân bố rất rộng. Chúng chủ yếu xuất hiện ở các nước Nam Mỹ như Brazil, Argentina, Paraguay và Colombia. Khu vực này có hệ sinh thái đa dạng với nhiều vùng đất ngập nước, rất phù hợp cho capybara. Bên cạnh đó, capybara thường được tìm thấy trong các khu vực có môi trường sống đồng cỏ và các khu vực gần nước. Chúng thường tập trung vào các nguồn nước trong mùa hạn hán, với việc tụ tập thành đàn để tăng cường khả năng sinh tồn. Các hệ sinh thái mà capybara sinh sống. Capybara sống chủ yếu trong các hệ sinh thái thuộc vùng đất ngập nước, bao gồm rừng ngập nước. Đây là môi trường lý tưởng cho capybara với nhiều nước và thực vật phong phú. Đầm lầy cung cấp nơi cư trú cho chúng với thức ăn dồi dào và khả năng ngụy trang tốt. Hồ và sông là nguồn nước chính và nơi chúng thường xuyên sinh hoạt và kiếm ăn. Sự tồn tại của capybara trong các hệ sinh thái này không chỉ giúp duy trì sự cân bằng mà còn góp phần quan trọng trong việc duy trì chất lượng môi trường sống của chúng. Điều kiện sống tối ưu cho capybara. Điều kiện sống tối ưu cho capybara không chỉ đơn giản là có nước mà còn cần nhiều yếu tố khác như thực phẩm phong phú, cần có đầy đủ cỏ và thực vật thủy sinh để cung cấp dinh dưỡng. Môi trường an toàn. Capybara cần một không gian sống yên tĩnh và tránh xa những mối đe dọa. Tuy nhiên, chúng lại khá hài hòa với những sinh vật khác, kể cả thú săn mồi nguy hiểm như hả mã hay cá sấu. Tập tính và hành vi của capybara. Tính xã hội cao là một trong những yếu tố làm nên sức sống mạnh mẽ của chúng trong tự nhiên. Chúng sống thành bầy đàn với cấu trúc xã hội rõ ràng, giúp mỗi thành viên trong bầy có thể phối hợp và hỗ trợ lẫn nhau để sinh tồn. Hành vi xã hội của capybara. Capybara thường sống theo nhóm từ 10 đến 20 con, đôi khi tụ tập hàng trăm con trong mùa khô. Cấu trúc xã hội trong bầy thường rất chặt chẽ, với một con đực thống trị dẫn dắt, bao quanh là các con cái. Hành vi của capybara thể hiện sự hòa đồng và tích cực giao tiếp với nhau. Chúng thường phát ra âm thanh để báo hiệu cho nhau về sự hiện diện của kẻ thù. Điều này giúp giảm thiểu nguy cơ mất mát cho từng thành viên trong nhóm. Ngoài ra, capybara có dấu hiệu xã hội đặc biệt khi còn có thể giao tiếp với các loài khác, tạo nên mối quan hệ hòa hợp giữa chúng với những loài động vật khác trong khu vực. Đây là đặc điểm khiến capybara được tôn sùng là Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Chế độ ăn uống và thực phẩm ưa thích. Chế độ ăn chủ yếu của capybara bao gồm cỏ và các loại thực vật thủy sinh. Chúng có thể ăn tới 3 kg thực phẩm mỗi ngày. Nguồn thực phẩm của chúng chủ yếu đến từ các khu vực có đất ngập nước. Đặc điểm thú vị của capybara là chúng tham gia vào hành vi ăn phân, giúp hấp thu thêm dưỡng chất từ các vi khuẩn trong đường ruột, một hành vi phổ biến ở nhiều loài gặm nhấm. Cà rốt, củ cải và các loại trái cây như táo cũng là món ăn ưa thích của chúng. Những thực phẩm này không chỉ giúp cung cấp dinh dưỡng cho capybara mà còn giúp tạo điều kiện cho chúng sinh sản tốt hơn. Khả năng bơi lội và sinh hoạt bán thủy sinh. Capybara là những tay bơi cừ khôi. Chúng có thể lặn trong nước từ 3 đến 5 phút để tránh khỏi các kẻ săn mồi. Với đôi chân có màng, khả năng bơi nhanh của capybara rất đáng kinh ngạc. Vai trò của capybara trong văn hóa và truyền thống. Capybara có vai trò đáng kể trong văn hóa và truyền thống của nhiều quốc gia, đặc biệt là ở Nam Mỹ, nơi chúng sinh trưởng tự nhiên. Trong văn hóa Guarani, capybara là biểu tượng của hòa bình và sự hài hòa trong cộng đồng. Thêm vào đó, ở một số nơi, capybara được coi như động vật linh thiêng, một phần không thể thiếu trong các hoạt động tôn giáo. Mối quan hệ giữa capybara và động vật khác. Capybara có nhiều mối quan hệ thú vị trong thế giới động vật, từ những loài ăn thịt cho tới các loài đồng sống. Với tính cách hòa đồng và thân thiện, capybara dễ dàng hòa nhập vào môi trường sống của chúng cùng với các loài khác. Sự tương tác với các loài động vật ăn thịt. Capybara thường sống gần các loài ăn thịt như cá sấu, nhưng chúng lại xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với các loài này. Những con cá sấu đôi khi giúp capybara tránh khỏi những kẻ săn mồi khác. Mối liên hệ với các loài động vật đồng sống. Capybara cũng có mối liên hệ gần gũi với các loài cá và nhiều loài động vật khác sống trong khu vực gần sông. Mối quan hệ giữa chúng dựa trên sự chia sẻ không gian sống và tìm kiếm thức ăn. Hơn nữa, capybara cũng tương tác tốt với các loài chim như chim cắt, giúp chúng loại bỏ ký sinh trùng. Capybara trong đời sống con người. Capybara không chỉ đơn thuần là loài động vật hoang dã dưới sự bảo vệ mà còn ngày càng trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống con người. Chúng ta nuôi capybara như thú cưng. Nhiều người yêu thích capybara và nuôi chúng như thú cưng. Tính cách hòa nhã và thân thiện giúp capybara tạo nên mối quan hệ gần gũi với những người chủ. Thậm chí, chúng sống hòa đồng với cả những loài động vật khác trong nhà như chó hoặc mèo. Giá trị kinh tế của capybara đối với cộng đồng. Việc nuôi capybara đã tạo ra một nguồn thu nhập mới cho các cộng đồng thông qua du lịch sinh thái. Dù capybara được xem là loài động vật thân thiện, việc nuôi và bảo vệ chúng cũng cần phải được chăm sóc đúng cách.